Sáng ngày 7 tháng 10, tại trường Trung học phổ thông Nguyễn Thái Bình, Công an huyện Dương Minh Châu tổ chức chương trình trải nghiệm một ngày làm chiến sĩ chữa cháy dành cho các em học sinh. Tham gia chương trình, hơn 300 học sinh khối lớp 10 và 11 của trường Trung học phổ thông Nguyễn Chí Bình được đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an huyện Dương Minh Châu hướng dẫn thực hiện các hoạt động trải nghiệm thực tế về kỹ năng chữa cháy và thoát nạn, gồm hướng dẫn sử dụng các vật dụng, phương tiện chữa cháy thông dụng tại gia đình và nhà trường, thực tập xử lý tình huống chữa cháy và thoát nạn, hướng dẫn các kỹ năng thoát hiểm khi xảy ra sự cố cháy nổ, thao tác kỹ năng cứu người bị nạn, bị thương,